Một đời người biết qua mấy mùa mưa. Nếu có thể hãy thương nhau nhiều nhé. Trần gian này ta chỉ dừng chân ghé dạo chút thôi, đâu ở lại lâu dài. Một đời người biết qua được ngày mai. Sao hôm nay không yêu thương hết nấc. Nếu có thể đừng dối gian lừa lọc. Đẹp xấu nào rồi cũng gió cuốn đi thôi. Một đời người sẽ theo cánh thiên di, cả hoa đà chẳng trường sinh bất tử. Nếu có thể hãy mở lòng tha thứ cho những người từng làm tổn thương ta. Một đời người tựa giống như những bông hoa sáng rực, trưa nhạt màu tối rụng. Nếu có thể đừng sân si lật lọng, sống một đời của tự tài ung dung. Một đời người như vai diễn đóng khung, chẳng tránh được vòng sinh ly tử biệt. Nếu còn thở hãy thương nhau tha thiết, đừng quay lưng hờ hững xót đau lòng. Một đời người giống như những con sông, tất cả rồi cũng chảy ra biển lớn. Mấy mươi năm ta lạc hồn ẩn trốn nơi trần gian cát bụi. Chúng ta có thể nghèo nhưng đừng bao giờ phản bội nhân cách. Có thể theo đuổi tiền tài nhưng đừng để ham mê vô độ. Có thể phát biểu ý kiến nhưng đừng hằn học chia rẽ. Có thể không cần học vị nhưng không thể sống đời sống vô vị. Có thể phong lưu, phóng khoáng nhưng đừng để buông thả quá đà. Có thể không nói lời cảm ơn nhưng đừng trong lòng không thể mà sống vô phong ơn. Làm người khờ khạo một chút không sao, miễn đừng giả dối là được. Tinh quái một chút không sao, miễn đừng hại người là được. Mồm miệng nhanh nhẩu cũng tốt, miễn đừng bêu rếu đâm học. Sau lưng bất cứ ai, nhờ cày một chút cũng được, miễn đừng qua cầu rút ván. Dù nghèo hay giàu, sống biết cho đi mới là thật đáng quý. Người khác nhìn bạn thế nào không quan trọng, chỉ cần không thẹn với lòng mình là vui. Đố ai đếm được lá cây, đố ai biết được mây bay mấy tầng. Đời qua cầu sẽ mấy lần, ta bao nhiêu tuổi bớt phần khổ đau. Đời người đâu mấy lần vui, kiếp con người mỏng manh như là gió. Sống trên đời có được mấy lần vui, sao phải đau mà không thể mỉm cười. Gắng buông nỗi ngậm ngùi nơi quá khứ, nếu có thể sao ta không làm thử. Để tâm hồn khắc hai chữ bình an, cho đôi chân bước thanh thản nhẹ nhàng. Dù hướng đời có muôn ngàn đá sỏi, biết nhận sai khi gây trót lỗi lầm. Người ghét ta cũng chớ vội oán hờn, đừng để mình xem nặng nhẹ thiệt hơn, thì lệ sẽ chẳng ướt sờn vai áo. Đời người mấy lần vui, dù đục dù trong con sông nó vẫn chảy. Dù cao dù thấp cây lá vẫn xanh. Dù người phàm tục hay kẻ tu hành, vẫn phải sống từ những điều rất nhỏ. Ta hãy chê rằng cuộc đời méo mó, sao ta không tròn ngay trong tâm ta. Sống trong đời sống cần có một tấm lòng.